chân mổ chọp chân mổ bắn con thôi đổi con đơn này trên thôi. Họ thích mẹ làm thay này rồi kèm phì phí á phê cầm bật cầm tay phải còn cầm tay nên cầm thì chết cầm tay chính ngắn nhá lâu bự Thôi mọi tụi có giá đây. Chưa mà nha. anh hal men bọc Thôi này kêu cái này. chả nè Này kêu tê. anh hal là Đây. đây Mà hal là ô hal được đây kêu đấy. lâu là không quen Để làm xa cái cái đó má xa vậy. Không hả? có cái mai vậy có mai không đúng không Không phê bà dân bà cam đúng không? này Nó can nhám rồi đó. này có bay không Mà ba tay chứ. Ai đâu có. Một bẻ mang lại nha. Sai. Đi qua luôn đó.
đây mà Lớn rồi. Cha cha. Viên một cha. Cha là hiểu tiêm muối. Tôi sạc một lâu ấy mình nhanh. Trong cái tí nhưng mà tay không bạn. Chúng cắt vào mờ lắm nè. Một sai nha. Tôi đã cho bạn. Nghĩ luôn. Cái đồng hồ mở có men timer 10 nó cắt mở lan kìa. Anh du phải chặt rồi. Như vậy đó. Mà bỏ không cứ mở luôn luôn mà mà. Nó cái đồng hồ mở bằng một tay men timer 10 ở trên đây trang đó. Đấy nó thọt. nó này bỏ cổ thôi à là bỏ tụi Timer nó lì. ở đây vô giờ bỏ không Đi bỏ 10 nó tối một chuyện đi bỏ. cái kiến cái gì giờ không Có thể ăn bay mơ chắc đây một này. Bay mơ nó timer nó. ba hỏi gì nhóm một Bên không?